Có một khoảnh khắc tĩnh lặng kỳ lạ, thường xảy ra vào ngày mùng 5 hàng tháng. Đó là lúc tin nhắn báo lương nổ trong điện thoại. Một con số đủ đẹp để người ngoài phải ghen tị. Nhưng chủ nhân của con số ấy lại không vui. Chỉ trong vài tiếng, tiền nhà, xe trả góp, học phí, bảo hiểm và hàng loạt khoản nợ định kỳ, giống như những cái miệng khổng lồ vây lại, cấu xé số lương đó. Nhìn bề ngoài không hề nghèo, nhưng chỉ cần một tháng hụt thu nhập, cả cuộc sống của họ lập tức biến thành phòng thẩm vấn. Lương chưa đủ cao không phải là thứ làm bạn mong manh. Thứ làm bạn mong manh là bởi chỉ riêng việc tồn tại hàng tháng ở cái quỹ đạo hiện tại đã quá đắt để xoay người. Khi một cuộc sống chật cứng, những khoản chi không thể co lại được nữa, mọi cú sốc tiền bạc không còn là sự bất tiện. Nó lập tức trở thành lệnh cưỡng bức phải cúi đầu. Trong thời loạn, độ an toàn tài chính không nằm ở con số thu nhập tuyệt đối. Nó nằm ở giới hạn co giãn của cấu trúc sống mà bạn xây lên. Chúng ta hay sập bẫy, nâng cấp tiêu chuẩn. Hôm nay thăng chức, lương thêm 10 triệu. Thay vì giữ mức sống cũ và để dư, bạn đổi một chiếc xe mới, dọn sang chung cư đắt tiền hơn. Bạn tự tay khóa một ngưỡng tiêu dùng khổng lồ vào danh sách chi phí cố định. Sự khác biệt giữa sống dư và sống trong một cấu trúc không thể co lại là mấu chốt của thảm họa. Một người kiếm 50 triệu mỗi tháng, nhưng quấn vào các hóa đơn trả góp lên tới 40 triệu, thì vùng đệm sinh tồn thực chất chỉ có 10 triệu. Trong khi đó, người kiếm 20 triệu, nhưng phần lõi cứng không thể cắt giảm chỉ ở mức 6 triệu, sẽ có không gian an toàn hơn hẳn. Gió bão vút qua, ai là người gãy đầu tiên? Đáp án đã phơi bày. Cái giá đắt nhất của một cuộc sống sống kẹt cứng hóa đơn không nằm ở việc hết tiền đi du lịch. Đó là sự tước đoạt tàn bạo, quyền lựa chọn. Hãy hình dung khi thị trường lao động bước vào chu kỳ sa thải. Một người có cấu trúc sống nhẹ sẽ sở hữu siêu quyền lực. Quyền được nói không. Họ được phép nằm im vài tháng chờ thời cơ mà không bị cơn đói ép phải vác những cái gánh quá sức. Họ tự do từ chối những môi trường vắt kiệt thể xác mà không sợ hãi. Ngược lại, nếu bạn đem đời mình nạp cho một cỗ máy ngốn tiền mỗi tháng, tín hiệu sa thải lập tức trở thành cuộc thảm sát dòng tiền. Khả năng phán đoán bị bóp nghẹt. Mọi dự án bào mòn sức lực đều phải vơ lấy. Bạn không được quyền ốm, tuyệt đối cấm bất mãn và bị tước luôn quyền kiên nhẫn. Một cuộc sống nhồi nhét hóa đơn chính là chiếc gống khóa chặt độ co giãn trước sự đảo điên của thời cuộc. Thiếu tiền chưa chắc giết được lý trí, nhưng việc không thể kéo mức sống xuống đủ nhanh để dành lại thời gian suy nghĩ, chắc chắn sẽ tiêu diệt nó. Tại sao con người chỉ thích vươn vai mà lại chối bỏ kỹ năng thu mình hẹp lại? Khi kinh tế rực rỡ, một căn chung cư đắt tiền nghe như chiếc huy chương đánh bóng bề ngoài. Chẳng ai muốn người đời thấy mình đi lùi. Thế nhưng khi thanh khoản đóng băng, những chiếc huy chương ấy siết lại đe dọa hơi thở. Bi kịch ở chỗ, sự cắn răng nỗ lực để bảo vệ một vỏ bọc hào nhoáng thường đau đớn hơn rất nhiều so với một nhát chém dứt khoát đưa mọi thứ về vạch tối giản ban đầu. Khả năng vứt bỏ lớp vỏ, hạ thấp nhanh một mức sống, mà cái đầu vẫn tĩnh lặng, chính là lớp phòng thủ hoàn mỹ nhất cho sinh mệnh người bình thường. Trên đời có những tài sản vĩnh viễn không bao giờ hiện vóc hình trên bảng sao kê rực rỡ. Một cuộc sống còn mượt mà co lại, được khi giông bão ập xuống, cũng là khối tài sản vô hạn như thế. Thứ giữ cho bộ xương của bạn không gãy vụn trước sóng dữ, không nằm ở việc bạn kiếm thêm bao nhiêu. Nó nằm hoàn toàn ở thao tác này. Bạn có thể hạ cái tôi của mình xuống thấp đến mức nào trước khi bị ép phải đem bán nốt tương lai của chính mình. Nếu đồng thuận với cách mổ xẻ dòng chảy tiền bạc trần trụi kiểu này, thì neo lại với Survival Ledger, tài chính thời loạn nhé. Tụi mình làm hoàn toàn miễn phí, với lại cũng chịu khó ra video khá đều đặn.